Ở cuối tập 34, sau khi dị hỏa bạo động, một vụ nổ đã liền bạo phát. Bởi vậy, mọi người đã ngay lập tức phải chạy ra bên ngoài. Còn ở tại nơi xa, đám người hắc giác vực rất nhanh cũng đã tề tựu lại chuẩn bị tiến đánh Già Nam học viện. Tiếp theo, sau khi Tiêu Viêm cùng đồng đội chạy ra bên ngoài, thì đột nhiên một vụ nổ lại một lần nữa ầm vang, hất ba anh ấy cùng những người bạn ra xa. Sau đó, khi những rung động này xảy ra, hư ảnh con hỏa mãng đỏ rực đã liền hiện lên. Ở xung quanh nó, những dòng dung nham nóng chảy cũng đã bao phủ toàn bộ nơi này, lại khiến nơi đây bị nhuộm một màu đỏ rực. Chứng kiến con hỏa mãng đỏ rực có thân hình khổng lồ kia, mọi người sau khi bị chấn bay ra ngoài, họ không có chút đau đớn nào. Thế nhưng, trên mặt ai cũng thập phần sợ hãi, tất cả đều không thể tin, dưới chân tòa tháp kia lại cất giấu một con quái vật bậc này. Còn con hỏa mãng kia, sau khi bạo động, nó vẫn chưa dừng lại. Lúc này, thân thể khổng lồ của nó liên tục cuốn lấy chân tháp. Sau đó, lấy cái đầu to lớn và cứng rắn, nó cũng liên tục phóng tới và húc vào bức tường vững chãi ở trên đỉnh đầu của mình, khiến nó dần xuất hiện những vết nứt. Còn đám người Tử Nghiên cùng Lâm Tu Nhai và Lâm Diễm, sau khi tỉnh táo lại, rất nhanh bọn họ đã lùi ra xa khu vực này. Thế nhưng, sau khi nhìn lại, Lâm Diễm liền thấy sự thiếu vắng của Tiêu Viêm. Bởi vậy, hắn ta cũng liền hỏi những người bên cạnh. Và đáp lại tên kia, Tử Nghiên cũng liền nói với hắn, Tiểu Viêm đang lơ lửng ở trên không trung kia. Nhưng theo đó, nhìn theo hướng chỉ của Tử Nghiên, ánh mắt mọi người cũng liền đổ dồn về không trung, nơi Tiêu Viêm đang đứng. Ở phía xa, nhìn thấy Tiêu Viêm, Lâm Diễm cũng phải thầm mắng. Không hiểu sao các vị trưởng lão đã có lệnh, tất cả mọi người không được tới gần tháp, vậy mà tên tiểu tử kia lại ở gần đó. Tuy vậy, đáp lại, Tử Nghiên đã liềm mắng Lâm Diễm. Theo lời nàng, Tiêu Viêm hắn ta không phải tên ngốc, một khi có chuyện, hắn còn chạy nhanh hơn thỏ nữa. Vì thế, mọi người cứ yên tâm. Còn Tiêu Viêm, lúc này, anh ấy vẫn đang phiêu phù ở giữa không trung, ánh mắt vô cùng chăm chú nhìn về phía tòa tháp. Và cũng trong lúc đó, ở bên trong chiếc nhẫn bạc, thanh âm Dược lão rất nhanh đã vang lên, nhắc nhở học trò của mình cần phải cẩn thận, con hỏa mãng kia sắp phá được phong ấn. Nên theo thanh âm của Dược lão chấm dứt, ở bên trong tháp, rất nhanh, sau khi con hỏa mãng kia liên tục tấn công, phong ấn dưới chân tháp đã dần dần tan vỡ. Bởi vậy, ngay lập tức, Tô Thiên trưởng lão liền ra lệnh cho tất cả mọi người chạy ra ngoài. Nên theo đó, từ bên trong tháp, một đoàn người đã liền dùng tốc độ nhanh nhất và lao ra. Còn con hỏa mãng kia, lúc này nó đã trở nên cuồng bạo, lấy cơ thể khổng lồ, nó cũng liên tục quấn quanh chân tháp làm dung nham sôi lên những trận dữ dội. Và sau một hồi dùng thân thể của mình tàn phá nơi này, con hỏa mãng kia lại đột nhiên dừng lại. Sau đó, từ trên miệng nó, một quả cầu đỏ rực mang theo cỗ hơi thở nóng cháy cũng liền hiện ra. Nương theo nguồn năng lượng này càng ngưng tụ, ngay lập tức nó cũng liền khiến những sợi xích dần tan vỡ. Cuối cùng, sau một hồi ngưng tụ lực lượng, một quả cầu khổng lồ rốt cuộc cũng đã thành hình. Sau đó, gầm lên một tiếng, con hỏa mãng khổng lồ cũng liền phun quả cầu lửa kia thẳng về phía đỉnh tháp. Nên theo luồng năng lượng khủng bố kia đánh vào, tòa tháp kia cũng ngay lập tức nổ tung, thân thể của con hỏa mãng cũng liền theo luồng hỏa diễm đó và đi ra bên ngoài. Lúc này, các vị trưởng lão nhìn thấy nó cũng phải thất kinh. Ở trước mắt bọn họ, con hỏa mãng kia liên tục rít gào, thân hình của nó mơ hồ như ẩn như hiện, kèm theo đó, những âm thanh chói tai cũng bạo vang. Trên bầu trời, dị tượng theo đó cũng liền xuất hiện, từng tia chớp cũng không ngừng đánh xuống tòa tháp đang bị thiêu rụi bởi hỏa diễm. Chứng kiến chuyện này, Tô Thiên cũng liền ra lệnh cho tất cả các vị trưởng lão của đội viện hợp sức kết thiên tầng phong trận, giam giữ con hỏa mãng kia lại. Ngay lập tức, một tiếng hô đồng thanh vang lên, trên không trung, rất nhiều thân ảnh xếp thành một vòng tròn, sau đó liền kết ấn. Nương theo đó, từ dưới mặt đất, một vòng ánh sáng vàng cũng chậm chậm nhô lên, sau đó dần dần bao phủ nơi này. Thế nhưng, con hỏa mãng kia cũng không cho những vị trưởng lão được thoải mái kết phong trận. Lúc này đây, lấy thân hình khổng lồ, nó cũng liên tục húc mạnh vào trận pháp phòng ngự kia, trên miệng của nó, hỏa diễm phun ra tự như muốn thiêu đốt toàn bộ nơi này. Nên theo những đợt va chạm, những dư chấn cũng không ngừng tỏa ra xung quanh, làm mặt đất cũng rung động kịch liệt. Còn Tiêu Viêm, sau khi thiên tầng phong trận được tạo ra, anh ấy đã không kịp di chuyển và liền bị nó bao phủ lại bên trong. Tuy vậy, anh ấy cũng rất nhanh đã tìm được một nơi trú ẩn an toàn cho mình, tránh khỏi việc bị con hỏa mãng kia tấn công. Nhìn song phương đối đầu trên không trung, sắc mặt Tiêu Viêm hiện lên vẻ kích động, vì một ngày này anh ấy đã chờ 1 năm rồi. Tuy vậy, thanh âm Dược lão cũng rất nhanh vang lên và nhắc anh ấy phải cẩn thận. Lần này đánh nhau động tĩnh nghe rằng cũng không nhỏ chút nào. Nghe thấy vậy, Tiêu Viêm liền gật đầu, sau đó trốn vào sau một tảng đá, ánh mắt vẫn gắt gao nhìn về không trung. Ở nơi đó, con hỏa mãng kia vẫn vô cùng mạnh mẽ, nhưng tiếng rít chói tai vang lên, đồng tử của nó vẫn đang nhìn chằm chằm vào đám người ở phía trước. Còn Tô Thiên trưởng lão, ông cũng liền nhắc những người bên cạnh phải cẩn thận, coi chừng dị hỏa phản kích. Khi nãy, ông đã ra tín hiệu chỉ cần chống đỡ thêm một lát, phó viện trưởng ngoại viện sẽ đuổi kịp đến đây. Đến lúc đó, tất cả mọi người sẽ hợp lực để phong ấn nó thêm lần nữa. Nghe thấy hiệu lệnh tới từ Tô Thiên, ngay lập tức những người còn lại đều đồng thanh đáp ứng.
Sau đó, bàn tay Lạc Họ tiếp tục gia trì cho phong trận kia. Thế nhưng, con hỏa mãng lại không có nhượng bộ chút nào. Lúc này đây, nó ngày càng trở nên cuồng bạo hơn, thân thể khổng lồ của nó cũng liên tục đâm tới bức tường phòng ngự kia, khiến những vị trưởng lão của nội viện mặt mày cũng không khỏi biến sắc. Bởi vậy rất nhanh, Tô Thiên trưởng lão đã phải dùng ra toàn lực để gia cố cho phong trận kia, giúp nó không bị tan vỡ. Cứ thế, tình thế giằng co trên không trung liền xuất hiện, nên theo thời gian trôi qua, rốt cuộc cả hai bên đều tiêu hao không ít năng lượng. Cũng bởi vậy, sau một hồi công kích, cuối cùng con hỏa mãng kia cũng dần thành công. Lúc này đây, ở trung tâm trận pháp, một lỗ thủng nhỏ đã xuất hiện. Chứng kiến chuyện này, Tô Thiên trưởng lão mặt liền biến sắc, tình hình giờ đây đã trở nên cực kỳ nguy hiểm. Và quả nhiên, Tô Thiên trưởng lão lo lắng không có thừa. Sau một hồi chịu đựng công kích của con hỏa mãng kia, rất nhanh đã có những vị trưởng lão bị kiệt sức. Dần dần theo thời gian trôi qua, ngày càng có nhiều người rời khỏi vị trí của mình để xuống dưới nhanh chóng hồi phục lại. Có thể nói, trận chiến này, trưởng lão của nội viện đã phải chịu tổn thất thảm trọng. Tuy nhiên, tình huống của con hỏa mãng kia cũng chẳng tốt hơn. Liên tục va chạm vào phong trận, năng lượng tiêu hao làm cho quả diện bên ngoài thân thể của nó cũng ảm đạm đi rất nhiều. Trên cái chuyện này, Tiêu Viêm có chút sốt ruột. Ngay lập tức, anh ấy cũng liền hỏi Dược lão xem bây giờ đã đến lúc ra tay hay chưa. Và đáp lại học trò, Dược lão chỉ nói, đừng nóng vội, hướng đông có rất nhiều hơi thở đang chạy đến, chắc hẳn là ngoại viện cường giả, để cho bọn họ cùng Vẫn Lạc Tâm Viêm hao tổn thêm chút sức lực đi. Như vậy, Tiêu Viêm cũng liền hướng ánh mắt về phía chân trời hướng đông, nơi cuối tầm mắt, quả nhiên mơ hồ nhìn thấy vài chấm đen. Rất nhanh, thân ảnh kia cũng liền xuất hiện trong ánh mắt chăm chú của mọi người, giống như lời Dược lão, đây chính là ngoại viện cường giả. Ở trung tâm, nhìn viện binh xuất hiện tại thời khắc mấu chốt, Tô Thiên trưởng lão cũng thở phào, xem ra hôm nay sẽ không xuất hiện tình huống xấu nhất. Và rất nhanh, sau khi tới nơi, Hồ Kiếm phó viện trưởng cùng những vị trưởng lão khác cũng liền bắt tay vào quá trình duy trì phong trận. Nhưng theo đó, sau khi lực lượng được tăng cường, bức tường màu vàng kia lại thêm một lần nữa tỏa ra một màu sáng chói. Còn con hỏa mãng kia, công kích của nó có vẻ cũng đã chậm lại, dường như sau một hồi công kích, nó cũng cảm thấy thấm mệt. Tuy vậy, cũng đúng vào lúc này, ở một nơi xa, sau khi những nhân vật có máu mặt hội tụ đầy đủ, cảm nhận được khí tức của dị hỏa ngày càng mãnh liệt, Hàn Phong cũng ngay lập tức ra lệnh cho đám người kia động thủ. Nhưng theo đó, hai cánh sau lưng khẽ động, từng đạo thân ảnh như tia chớp cũng liền phóng thẳng người về phía xa. Trở lại với tình hình tại Già Nam học viện, ở giữa trung tâm trận pháp, Tu Thiên cùng Hồ Kiền rất nhanh đã liền có những trao đổi với nhau. Theo như lời Hồ Kiền, ông cùng những vị trưởng lão ngoại viện sẽ tiến hành duy trì trận pháp, và cũng trong lúc đó, Tu Thiên cùng những vị trưởng lão của ngoại viện sẽ tiến hành bước phong ấn tiếp theo. Nghe thấy kế hoạch này, Tu Thiên trưởng lão sau đó cũng liền hô vang nói: nội viện chúng trưởng lão, chúng đạo sư nghe lệnh, dựa theo vị trí trận thế đã được xác định, tiến hành phương án phong ấn, kết phong trận. Nên theo lời nói chấm dứt, ngay lập tức toàn bộ những vị trưởng lão liền phóng người lên cao. Sau đó, hai tay cũng liền kết ấn. Tuy nhiên, con hỏa mãng kia đã có linh trí, nó biết phải làm gì, bởi vậy nó cũng liền trở nên cuồng bạo hơn. Nhìn thấy cảnh tượng này, Tiêu Viêm vô cùng sốt ruột. Thế nhưng, thanh âm trưởng lão đã liền vang lên nói: đừng có gấp, Vẫn Lạc Tâm Viêm không dễ bị phong ấn thế đâu. Hơn nữa, hình như còn có một thế lực khác đang tới. Nên theo lời nói Dược lão chấm dứt, ở phía xa, rất nhanh đám người Hàn Phong cũng đã xuất hiện. Đến đây thì hết tập 35/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại.